Hello chào anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay thì mình sẽ quay trở lại với series về xếp hạng cầu thủ theo từng vị trí. Nói chung là cũng rất lâu rồi mình không ra video về series này. Và nhân tiện là thời điểm hiện tại các phần sự kiện không quá ngon, do đó thì mình sẽ cùng anh em điểm lại xem những con hàng nào ngon và đáng sử dụng thời điểm hiện tại. Và lần này thì chúng ta sẽ cùng đến với một vị trí mà được em quan tâm rất là nhiều, một vị trí mà được anh em để ý rất là nhiều, đó chính là vị trí ST, vị trí tiền đạo cắm. Và tương tự như các bảng xếp hạng khác thì mình sẽ chia vào các mức như là mức tạm ổn, mức nên dùng, mức ngon và mức ngon nhất. Và tất nhiên là những cái sự xếp hạng này đều dựa trên những cái trải nghiệm, những cái đánh giá của mình. Do đó thì anh em có bất kỳ góp ý nào thì cùng chia sẻ tới phần comment nhé. Ok, và trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ Gà, bánh chảy cho Gà, một like, một đăng ký kênh. Và anh em nào có nhu cầu nạp Star Pass hoặc là FC Point để có thể sắm cho mình con hàng ST chất lượng thì có thể inbox Gà để được hỗ trợ được nhé. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu với vị trí là tạm ổn. Tạm ổn thì những con hàng này về cơ bản cũng không quá xuất sắc và ngoài ra thì mình thấy là cũng không xứng đáng với số tiền mà anh em bỏ ra. Đầu tiên là con hàng Endrick, một thẻ cầu thủ 105. Con hàng này thì về cơ bản tốc độ cũng khá là ngon, nhưng mà với một cầu thủ ST mà chân chỉ 3 vạch thì mình cảm giác là không ưng ý lắm. Và ngoài ra thì con hàng này có giá lên tận là 2 tỷ, hơn 2 tỷ 8. Nói chung là cái phần này thì nếu như anh em là fan của Real thì em cũng có thể mua về trải nghiệm, còn nếu không thì mình nghĩ là thực sự không xứng đáng. Ngoài ra là con hàng Viali, một thẻ cầu thủ mới của sự kiện Neon. Con hàng này thì nói chung là mình thấy là cũng không có quá nhiều điểm đáng nổi bật. Ở tốc độ thì cũng chưa được quá ngon, chân 4 vạch. Ngoài ra cái phần skill 3 sao cũng là một cái điểm trừ của con hàng này. Và ngoài ra chúng ta có thêm các thẻ như thẻ của Jackson chân 3 vạch này. Ngoài ra cái phần skill cũng chỉ là 3 sao. Tương tự là con hàng Tevez. Và ngoài ra thì mình không hiểu sao trong cái phiên bản năm nay các thẻ của HD Kane tốc độ chưa được quá ngon. Thực sự con hàng này tốc độ phải nói là cực kỳ chậm, chậm hơn cả những con hàng ở vị trí CB. Tuy nhiên thì con hàng này có một cái điểm khá là tốt, đó chính là chọn vị trí rất điểm tín. Nhưng mà nói chung là nếu như tốc độ chậm nó cũng là một cái điểm phải nói trừ cực kỳ nhiều. Và cuối cùng sẽ là thẻ của Van Nistelrooy. Thẻ này thì nói chung là mình giới thiệu vào để cho anh em biết, những em fan của MU biết là có nên dùng hay không. Thực sự con hàng này cũng là một con hàng mà rất điểm khá là ảo, nhưng mà về cơ bản con hàng này có cái mà skill 3 sao, chân chỉ là 3 vạch thì mình thấy là cũng hơi khó sử dụng. Do đó trên đây là một vài con hàng ở vị trí tạm ổn để anh em nên tránh khi mà anh em muốn mua cũng như em muốn sử dụng anh em nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến cái phần là nên dùng. Nên dùng thì những cầu thủ này nó ở mức gọi là vừa ngon vừa chưa hẳn là quá ngon. Do đó thì nếu như anh em đã mở được hoặc là anh em mà mở patch được, sau đó được những con hàng này vẫn là những con hàng ngon để anh em có thể sử dụng. Đầu tiên là con hàng Closer. Closer là một thẻ mới của các phần sự kiện Neon. Nói chung là con hàng này thì về khả năng dứt điểm khá là tín, đánh đầu tốt, nhưng mà liên quan đến cái phần tốc độ thì mình chưa được quá ngon. Và ngoài ra thì cầu thủ này có cái phần skill là 3 sao, do đó thì em cũng sẽ hơi khó sử dụng trong quá trình mua máy. Thực ra thì con hàng này dùng cái phần là heal to heal thì vẫn được, nhưng mà nói chung là cái phần skill 3 sao tốc độ chưa ngon cũng là một điểm trừ của con hàng này. Tiếp theo cầu thủ Mateta cũng là một con hàng mà khá là tốt. Thực sự con hàng này là một con hàng cực chơi bò, nhưng mà nói chung là về cơ bản ngon thì chưa hẳn là ngon anh em ạ. Tiếp theo sẽ là cầu thủ Martinez này. Chúng ta có con hàng Crespo, một thẻ cầu thủ mà có lẽ là trước đây anh em đổi cũng khá là nhiều trong cái phần sự kiện Carnival. Tuy nhiên con hàng này mình đánh giá sơ qua thì bộ chỉ số của con hàng này khá là tốt, nhưng mà trải nghiệm in game thì cầu thủ này có cái work rate là vừa và thấp, tức là cầu thủ này hơi lùi khá nhiều, và ngoài ra con hàng này lại hơi lười di chuyển, do đó thì nó sẽ hơi khó sử dụng cho anh em mới chơi cũng như anh em là không quen thì hơi khó sử dụng con hàng này. Ngoài ra con hàng Pele này, Pele là một thẻ mà mình nghĩ là con hàng này sẽ hợp vị trí là CM hơn so với vị trí ST khi mà tốc độ cũng như tỷ đè chưa được quá ngon. Tương tự là con hàng Cantona, chúng ta có thêm hai thẻ của cái phần sự kiện Team of the Year như thẻ của Raul và thẻ của Drogba, cũng là hai thẻ mà tạm ổn. Con hàng Drogba thì hiện nay nó cảm giác như là không quá hợp game meta anh em ạ. Tiếp theo sẽ là con hàng Erling Haaland, một thẻ cầu thủ châu bò, một thẻ cầu thủ tốc độ, dứt điểm, đấm nhau cũng khá là tốt. Ngoài ra chúng ta có thêm thẻ của CR7. Phiên bản này thì nói chung là nó cũng xếp nên ở mức là nên dùng thôi, tại vì là cầu thủ này tại cái phiên bản thường của các phần sự kiện TOTY này cũng không có quá nhiều điểm đáng nổi bật, tốc độ đều chưa hẳn là quá ngon. Và ngoài ra thì những cái phần khác có cái phần chọn vị trí thì nói chung là vẫn là một trong những điểm mạnh của con hàng này. Tiếp theo chúng ta sẽ có một vài thẻ khác nữa như thẻ của Martinez. Chúng ta có thẻ của Gyökeres, một thẻ mà nói chung là có cái chân 55 cũng khá là tốt, tuy nhiên thì cái phần skill chỉ là 3 sao thôi. Do đó thì cái phiên bản này nếu như mà anh em muốn trải nghiệm vẫn có thể sử dụng cái phiên bản thường này của con hàng Gyökeres. Ngoài ra còn Lookman. Và tại đây thì có một cái phiên bản mà mình đánh giá là cũng khá là ngon để anh em có thể trải nghiệm. Thực ra cái phần này thì cái phần trung tâm bóng đá chúng ta cũng đã mất đi rồi, tuy nhiên con Isaac này mình cũng đang trải nghiệm rồi, là một con hàng mà cũng khá là ổn, nhưng mà liên quan đến cái chân 5 nhưng mà sút xa nó cũng chưa hẳn là quá ngon đâu. Cầu thủ này thực ra thì
chạy được một hồi tầm khoảng phút thứ 70 hoặc là phút thứ 60 là bắt đầu phải thay người anh em ạ. Ngoài ra chúng ta có thêm một vài thẻ khác như thẻ Pushcard cũng là một thẻ dứt điểm tốt này. Tuy nhiên thì hiện nay chúng ta có thêm rất nhiều thẻ mới, con hàng này cũng hơi bị Ameta đi một chút nhưng mà vẫn là một thẻ dứt điểm khá là tín. Chúng ta có thêm những thẻ cầu thủ của các phần sự kiện có bóng vàng như con hàng Shevchenko này, Kenny Dalglish cũng là một thẻ mà khá là ngon khi mà cầu thủ này sẽ có cái trên 5 năm. Ngoài ra có thêm các thẻ như Buchageno, chúng ta có Muller, có Papin, có Marshmallow, một binh của Man City. Con hàng này thì sẽ có gì? Con hàng thì nói chung là tốc độ sẽ rất là ngon. Tuy nhiên thì có một điểm trừ đấy chính là cái chân chỉ là 3 vạch, do đó thì sẽ hơi khó dứt điểm, mà thực ra tiền đạo mà chân 3 vạch thì mình cảm giác là trừ đi khoảng 50% công lực anh em ạ. Và ngoài ra có thêm con hàng Erling Haaland, chúng ta có Lewandowski, cái phiên bản này của Lewan cũng khá là tốt khi mà tốc độ ổn. Con hàng này có cái chân 4 vạch và ngoài ra thì Lewan thường sẽ có cái điểm mạnh của cầu thủ này chính là cái phần di chuyển trong vị trí khá là tốt. Ngoài ra có thêm con hàng Owen, một con hàng tốc độ ngon này, chúng ta có Martinez, có Gomez. Tương tự sẽ là một vài thẻ cầu thủ khác như con hàng Eto'o. Trong cái phần đổi liên đoàn chúng ta có Liker, chúng ta có Voller thì cái phiên bản này mình thấy tạm ổn thôi. Hiện nay thì cái phiên bản Voller nó kiểu không quá hợp cái meta. Ngoài ra có thêm con hàng Nunez, chúng ta có các phiên bản khác như Drogba, chúng ta có Eto'o. Con hàng Mbappe này vẫn là một con hàng mà ổn khi mà thực sự với cái tốc độ của Mbappe thì mình nghĩ là nó chưa bao giờ bị Ameta anh em ạ. Ngoài ra có thêm bản CL7 102, bản được free này, tương tự con hàng Eusebio cũng là một bản mà anh em có thể chơi khi mà con hàng này có cái chân 5 sút xa cực kỳ tốt. Tiếp theo sẽ là Johan Cruyff, chúng ta có Gakpo, có Sanchez và Rashford, một con hàng mà tốc độ tốt nhưng mà dứt điểm thì hơi buồn. Và thực ra dựa trên cái phần nên dùng này, nếu như anh em mua thì mình thấy là con hàng hợp lý nhất và kinh tế nhất thì mình có lẽ là chính là con hàng Dalglish này, khi mà cầu thủ này là một cầu thủ mà giá cũng hợp lý, có cái chân 5 và anh em vẫn có thể sử dụng được. Ngoài ra con hàng Eusebio cũng là một con hàng ổn. Tất nhiên là những cầu thủ này đều ngon cả, đều có thể sử dụng được, nhưng mà nếu như anh em mua thì mình nghĩ là anh em có thể cân nhắc giữa việc là giá hợp lý và cầu thủ cũng chất lượng tốt anh em nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với cái phần là ngon. Thực sự những cái phần này thì anh em có thể mua về dùng trong trường hợp anh em cần những con hàng ST chất lượng. Đầu tiên chúng ta có thể kể đến con hàng Osimhen, một thẻ cầu thủ mới trong cái phần sự kiện Lyon. Nói chung là con hàng này về cơ bản mình thấy là có cái tốc độ khá là tốt, có cái dứt điểm tín. Ngoài ra cầu thủ này có khả năng dây dắt và đặc biệt là một con hàng mà cũng khá là châu bò. Con hàng này là một con hàng mà mình đánh giá là ổn ở vị trí là ST để anh em có thể tham khảo. Tuy nhiên thì giá nó cũng hơi chát một chút khi mà tầm 2,8 tỷ, do đó thì anh em nếu có thì anh em vẫn có thể sử dụng. Tiếp theo sẽ là con hàng Son Heung-min, một con hàng mà anh em hoàn toàn nhận được ở trong cái phần Star Pass của cái phần sự kiện Team of the Year. Con hàng này có cái điểm mạnh là gì? Tất nhiên rồi, Son Heung-min có cái điểm mạnh là dây dắt, có cái điểm mạnh là tốc độ, có cái điểm mạnh là chân 5. Nói chung là cái phần tì tè tranh chấp thì chưa được quá mạnh, nhưng mà thực sự con hàng này vẫn là một con hàng mà cực kỳ ổn ở vị trí ST. Tiếp theo sẽ là con hàng Isaac, con hàng Ferran Torres. Nhưng con hàng này đều có một cái điểm chung, đấy chính là tốc độ. Thực ra thì ở trong game vị trí ST thì một trong những cái yếu tố quan trọng nhất đấy chính là tốc độ, thì con hàng Isaac và con hàng Fernando Torres này đều có thể đáp ứng được. Và đặc biệt con hàng Isaac này là một thẻ cầu thủ mà có cả chân 5 năm, và trong cái phiên bản năm nay thì con hàng này cực kỳ hợp để anh em có thể trải nghiệm. Nhưng mà có một điểm, đấy chính là con hàng này vẫn có thể lực hơi yếu một chút. Và ngoài ra con hàng Van Persie, một thẻ cầu thủ của cái sự kiện Thunder, cái phần này thì mình không chắc là anh em có dùng và anh em có đổi hay không. Thực sự con hàng này là một con hàng mà mình đánh giá là cực kỳ dễ chơi. Con hàng này là một cầu thủ mà có khả năng chọn vị trí cực kỳ tốt, tốc độ ổn, dứt điểm thì lực sút phải nói là hết nước chấm luôn. Thực sự con hàng này thì là một con hàng mà mình đánh giá là một con hàng ngon để anh em có thể sử dụng. Nếu như anh em đang sử dụng thì ok, còn nếu như mà anh em chưa kịp đổi thì anh em có lẽ là sẽ không được trải nghiệm con hàng này. Ngoài ra chúng ta sẽ có thêm con hàng Erling Haaland, một thẻ cầu thủ của cái phần sự kiện là Team of the Year. Con hàng này thì tất nhiên rồi, vẫn có một cái điểm mạnh, đấy chính là liên quan đến lực sút, liên quan đến tì đè, liên quan đến đấm nhau. Nói chung là vẫn là một con hàng mà chất lượng ở vị trí ST. Ngoài ra con hàng Gyökeres, một thẻ cầu thủ mà phải nói là mùa giải năm nay cũng khá là nổi khi mà con hàng này có cái chân 5, có tốc độ tốt, tỉ đè tốt, dứt điểm cũng ngon. Tuy nhiên thì con hàng này có một cái điểm trừ, đấy chính là cái phần skill 3 sao. Tuy nhiên thì trong cái thời điểm hiện nay anh em sử dụng những cái spam skill liên quan đến heal to heal khá là nhiều, nên là con hàng này vẫn là một con hàng hữu dụng để anh em có thể sử dụng. Và ngoài ra con hàng Ronaldo béo, con hàng này mặc dù chỉ là một thẻ 101 thôi, tuy nhiên thì anh em check trên chợ anh em cũng đều biết được cái giá của con hàng này phải nói là cực kỳ ảo. Do đó thì con hàng này nếu như anh em hâm mộ Ronaldo béo, anh em không đủ tiền mua những cái phiên bản cao hơn, anh em vẫn hoàn toàn có thể sử dụng cái phiên bản là 101. Và đặc biệt là hiện nay trong cái phần trung tâm bóng đá chúng ta cũng đang có thẻ của Mbappe. Anh em nào là fan của Mbappe, anh em nào là fan của Real vẫn có thể đổi con hàng này, tại vì con hàng này thì mình thấy là như mình nói rồi, chưa bao giờ gọi là Ameta anh em ạ. Ok, và cuối cùng thì
Chúng ta sẽ cùng đến với các cầu thủ ngon nhất ở vị trí ST thời điểm hiện tại, tại thời điểm đến cái phần sự kiện Neon. Đầu tiên thì có con hàng Rô Béo. Thực sự con hàng này thì mình nghĩ là không chắc là anh em có cần giới thiệu gì nữa không, khi mà con hàng này là một cầu thủ mà có tất cả yếu tố anh em cần của một hàng ST, liên quan đến chọn vị trí, liên quan đến tốc độ, liên quan đến được sút, liên quan đến dây dắt, nói chung tất cả mọi thứ con hàng này đều hội tụ. Nói chung là một cầu thủ chân năm nữa. Thực sự con hàng này thì mình nghĩ là anh em có tiền thì em cứ múc thôi, không cần phải suy nghĩ quá nhiều. Ngoài ra con hàng Vabasten cũng là một thẻ ngon để em có thể sử dụng khi mà cầu thủ này có cái chân năm, có khả năng chọn vị trí cực kỳ tốt, dứt điểm cực kỳ tín, và con hàng này có tốc độ chưa được hẳn là quá khủng, nhưng mà vẫn là một con hàng có tốc độ tốt để em có thể sử dụng. Ngoài ra là con hàng Mbappé, con hàng này thì phải nói là tốc độ cực kỳ khủng rồi. Cầu thủ này thì anh em chỉ cần dắt bóng đến gôn và anh em chạy thẳng vào gôn, chúng ta không cần phải dứt điểm vẫn có thể vào được. Thực sự con hàng này là một cái phiên bản mà có tốc độ tốt, dứt điểm tốt, dây dắt, nói chung tất cả mọi thứ đều ok. Tiếp theo sẽ là con hàng CR7. Một trong những điểm mạnh của con hàng CR7 là gì? Đấy chính là tất nhiên là cái điểm mạnh đầu tiên là khả năng đánh đầu, và điểm mạnh thứ hai liên quan lực sút, điểm mạnh thứ ba liên quan đến chọn vị trí, và đặc biệt là con hàng này có khả năng dây dắt cực kỳ tốt. Nhưng mà có một điểm đấy chính là cầu thủ này có cái chân 4 vạch, nên là những tình huống sút xa của anh em mà không đúng chân thuận cũng như là anh em cứa lòng thì anh em cần phải căn lực vừa vừa một chút, anh em sút mạnh thì nó sẽ bay ra ngoài. Và ngoài ra tốc độ của con hàng này nói chung là sử dụng được, không hẳn là quá khủng, nhưng mà tất nhiên rồi, cái phiên bản này thì kiểu gì cũng sẽ được EA búp rất là nhiều. Tiếp theo sẽ là cầu thủ John Khoi. Con hàng này thì mình cũng đang sử dụng là một cầu thủ dây dắt cứa lòng tốt, tuy nhiên thì con hàng John Khoi này thì anh em nên sử dụng 2 ST sẽ tốt hơn, còn 1 ST thì cầu thủ này sẽ hơi khó để có thể là đảm nhiệm được cái việc lính sướng hàng công. Ngoài ra con hàng Thierry, con hàng này thì nó cũng sẽ giống như con hàng Mbappé, khi mà hai cầu thủ này đều có một cái điểm chung, để trên tốc độ cực kỳ tốt, dây dắt tốt và cứa lòng thì phải nói là cực kỳ ngọt. Nhưng mà anh em không đủ tiền mua cái phiên bản cao của con hàng Mbappé, anh em vẫn có thể sử dụng cái phiên bản 95 này, một cái phiên bản base của cái phần là sự kiện TOTI. Cái phiên bản này thì nó sẽ cũng khá là giống tương tự với cái phiên bản của con hàng Henry. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thêm một con hàng mới trong cái sự kiện Neon, chính là con hàng Kvaratskhelia. Cầu thủ này thì phải nói là có cái chân 5, có tốc độ tốt, dứt điểm tốt, chuyển trọt, dây dắt tốt và thể lực cũng khá là ngon. Nói chung cái phiên bản này là một cái phiên bản mới thì thực ra cũng chưa được trải nghiệm nhiều, nhưng mà mình đánh giá là con hàng này xem sơ qua thì sẽ là một con hàng mà cũng sẽ thuộc top ST thời điểm tới. Và cuối cùng sẽ là con hàng Eusebio, một thẻ cầu thủ của các sự kiện Team of the Year. Con hàng này thì tất cả các phiên bản của Eusebio thì mình cũng đều đã được trải nghiệm rồi. Cầu thủ này tất nhiên rồi, có cái điểm mạnh là tốc độ, có điểm mạnh là khả năng sút xa cực kỳ tín, có chân 5. Nói chung là con hàng này là một con hàng mà khá là ổn. Do đó thì một vài thẻ cầu thủ như là con hàng Eusebio này, con hàng Kvaratskhelia cũng như là con hàng John Khoi thì anh em nên sử dụng đá hai tiền đạo để có thể là trải nghiệm tốt nhất. Còn những con hàng khác anh em vẫn hoàn toàn có thể sử dụng đá vị trí là một ST anh em nhé. Ok, và trên đây là bảng xếp hạng các cầu thủ đá vị trí ST từ tạm ổn tới ngon nhất. Và hiện nay thì anh em đang sử dụng con hàng nào ở vị trí ST, anh em đánh giá sao về con hàng đó thì hãy cùng chia sẻ từ phần comment nhé. Và tất nhiên là sau video này thì mình sẽ thêm các bảng xếp hạng khác về các vị trí khác nữa. Do đó thì anh em đừng quên để cho gà một like, một đăng ký nhắc cấm nhé. See you soon. Yeah.